tục trải nghiệm các thế giới bản sao của 99 đêm trong rừng. Và ở thế giới này là thế giới 99 đêm trên hòn đảo Tử Thần. Câu chuyện bắt đầu từ một nhóm người gồm có 4 người đi dã ngoại ở trên một hòn đảo hoang giữa biển. Ngày đầu tiên ở đảo rất yên bình và bọn họ đang tận hưởng trọn vẹn chuyến đi dã ngoại ngoài trời này. Tuy nhiên, vào đêm của ngày hôm sau, tất cả 4 người lần lượt mất tích mà không rõ nguyên nhân tại trên hòn đảo. Và như thường lệ, tôi vẫn là một cứu hộ viên. Tôi được cử đi đến hòn đảo để tìm kiếm 4 người mất tích và đưa họ trở về an toàn với đất liền. Tôi có 99 ngày để thực hiện nhiệm vụ này. Tôi sẽ gặp vô số sinh vật nguy hiểm ngay trên đảo: chó sói, bộ lạc ăn thịt người, xác sống, quái vật biển, cuối cùng là thần chết đến từ địa ngục. Thế thì tôi có thể hoàn thành nhiệm vụ và tìm ra những người mất tích hay không? Hay là tôi sẽ có cái chết cực kỳ là kinh khủng? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, tôi đã thành công lên được hòn đảo. Và mặc dù là nhiệm vụ giải cứu 4 người mất tích, nhưng không phải ngày 1 ngày 2 là đã tìm ra được 4 người. Trước tiên tôi cần phải học cách sinh tồn trên đảo này mới có thể nghĩ đến chuyện giải cứu. Ở trên bàn sẽ có một cái la bàn chỉ dẫn đến từng người một mất tích, nhưng chuyện này hãy để sau. Kế tiếp sẽ có bàn chế tạo để tái chế các công cụ từ gỗ và phế liệu. Nhìn sơ qua danh sách có thể chế tạo là cực kỳ nhiều. Ở giai đoạn đầu tôi sẽ có một cây rìu để chặt cây và một chiếc túi nhỏ sẽ có 12 sức chứa. Mặc định khởi đầu tôi sẽ đều chặt thật nhiều cây để có gỗ tiếp cho lửa trại. Lửa trại được nâng cấp thì bản đồ sẽ được mở rộng, đồng thời xua đuổi được thú dữ khi về đêm. Vừa mới đặt chân lên hòn đảo thì một thực thể bí ẩn nào đó đang chỉ tôi cách để sinh tồn ở hòn đảo này. Sau hướng dẫn có được gỗ giờ thì đến hướng dẫn làm sao để có được thịt. Trước mặt tôi là một con heo béo. Khi nó chết nó sẽ cung cấp cho tôi một ít thịt và một tấm vải để chế công cụ. Sau một ngày bận rộn thì rất nhanh trời đang bắt đầu tối dần. Tôi cứ ngỡ đêm nay sẽ là một đêm tĩnh lặng, nhưng không phải. Đột nhiên xuất hiện một sinh vật hình người mặc bộ đồ màu đen tay cầm lưỡi hái đang hung hăng lao về phía tôi. Nó chạy rất nhanh, nhưng tôi vẫn chạy nhanh hơn nó. Xui thay tôi lãnh chọn một nhát chém từ lưỡi hái của nó. Tôi mất một ít máu và có vẻ như nó sợ ánh sáng lửa trại nên nó biến mất trong chốc lát. Tôi đang nghĩ trong đầu sinh vật mặc bộ đồ đen ban nãy khá giống với thần chết. Thế tại sao thần chết lại ở đây? Hắn có liên quan đến 4 người mất tích không? Thôi kệ vậy, dù sao sát thương hắn gây ra khá là thấp. Khu lửa trại khi vào ban đêm chính là khu an toàn nhất. Tên thần chết hẳn không thể đụng vào tôi nếu tôi ở yên trong lửa trại, nên ở giai đoạn đầu tôi cần cảnh giác với hắn. Tranh thủ trong lửa trại nướng thịt và chặt gỗ xung quanh cũng là một ý kiến hay. Trên hòn đảo này có rất nhiều loại trái cây có thể ăn được, còn những bông hoa và nấm sẽ là một loại tiền tệ để trao đổi vật phẩm với thương gia. Có thể ngày mai người thương gia đến hoặc có thể không đến. Nhìn xem, có một cái tháp canh ở giữa đảo, tôi sẽ đi lên xem xét. Ôi trời, thần chết lại đến tìm tôi. Tôi khá buồn vì số tôi sống trên cõi đời này lại ngắn ngủi đến thế. Nhưng thần chết hãy đến tìm tôi vào lúc khác. Giờ thì tôi đang bận tìm đồ ở trên tháp canh rồi. Bên trên có một ít phế liệu, tôi sẽ nhặt hết để tái chế lại. Đồng thời bình minh ngày thứ 2 bắt đầu. Ngày hôm nay tôi sẽ làm vài nhiệm vụ lặt vặt của thế giới này đưa ra. Kể từ ngày hôm nay về sau, sẽ có một anh bạn ở ngay lửa trại của tôi để giám sát quá trình tôi sinh tồn cũng như là cứu 4 người mất tích. Cứ mỗi một ngày trôi qua tôi có thể nhận một nhiệm vụ ngẫu nhiên của người này để được phần thưởng bất kỳ. Ngay lúc này tôi đang còn một nhiệm vụ dở chế tạo một gậy câu cá. Giờ thì tôi không có hứng để làm, tranh thủ đang buổi sáng tôi sẽ đi khám phá ở ngoài xa lửa trại vậy. Có một căn nhà nhỏ gần ngay nơi tôi ở, bên trong có một sắt vụn. Căn nhà thứ 2 có than và vẫn là sắt vụn, thế là chỉ có 2 căn nhà gần với lửa trại nhất mà tôi có thể vào. Nếu muốn ra được xa hơn, tôi phải bắt buộc nâng cấp lửa trại, còn không thì tôi sẽ mất máu theo thời gian nếu bất chấp vượt qua giới hạn có thể đi được đấy. Thành thật mà nói tuy hòn đảo này rất nguy hiểm cho con người, nhưng nhìn chung hệ sinh thái ở đây khá cân bằng, động vật, thực vật và môi trường nơi này cực kỳ lý tưởng cho một kẻ sinh tồn như tôi. Tôi có thể ăn được mọi thứ mà không phải lo về việc hết thực phẩm. Giờ thì tôi đã hiểu lý do vì sao những người khác đều muốn một lần dã ngoại ở hòn đảo này rồi đấy. Tôi đã đủ nhiên liệu để chế tạo được một món vũ khí, không gì khác chính là thanh kiếm gỗ. Ban đầu rất khó khăn nên không dám trông mong vào một thanh kiếm tốt hơn. Lúc này trời đã tối và tôi cũng không muốn phí thời gian để đợi đến sáng. Tôi sẽ liều một phen đi ra ngoài tìm tài nguyên. Được rồi, lúc tôi đi ra xa lửa trại thì tôi đã biết trước điều này. Tên thần chết lại tìm tôi. Tên này có một cơ thể bất khả chiến bại nhưng bộ não không được phát triển. Chỉ một mẹo nho nhỏ là tôi đã được an toàn tạm thời. Điều này thật thú vị. Tôi chỉ muốn có một ít gỗ để sưởi ấm ở cái lạnh khi ban đêm. Vậy mà tên thần chết không muốn tôi được tọa nguyện. Tôi không muốn cứ mỗi đêm đều phải chơi trò mèo bắt chuột với hắn tí nào. Quá tốt, lửa trại hiện giờ đã đạt được cấp kế cuối, tức là cấp 4, cấp cuối cùng là cấp 5. Giờ thì tôi có thể đi ra xa hơn được với giới hạn. Nhất định tôi phải tìm cho mình một vài món trang bị thật mạnh mẽ. Chào buổi sáng ngày thứ 3, tôi nhận ra rằng dây chính là nguyên liệu để chế tạo được khá món đồ hữu ích. May thay tôi có thể tìm được dây ở xác động vật. Và thời tiết của ngày hôm nay không được tốt, trời đang mưa nặng hạt. Vậy thì những giọt mưa sẽ làm lửa trại của tôi nhanh tắt hơn rồi. Nhờ sợi dây ban nãy mà tôi đã tạo được một cây gậy câu cá. Thế là nhiệm vụ tạo gậy câu cá đã hoàn thành. Kế tiếp nhiệm vụ sẽ cần câu được một vật trong ao cá. Thật bất ngờ khi tôi câu lên được lại là một cục vàng.
Phần thưởng khi hoàn thành nhiệm vụ là một thanh kiếm đá. Ôi chao, nhiệm vụ làm khá dễ và rất có lợi cho tôi. Tôi nên ưu tiên làm những nhiệm vụ tiếp theo để được nâng cao chiến lực. Việc câu cá cũng có cái hay của nó, thỉnh thoảng sẽ câu được một vài tài nguyên, không nhất thiết luôn luôn là cá. Đêm đã xuống, tôi nên quay về với lửa trại. Khá bất ngờ khi có dương ở hòn đảo này, tôi mở được một cái băng gạc, dương kế tiếp vẫn là băng gạc, vậy cũng quá ổn đấy chứ. Trong lúc đang khám phá thì có vẻ như tôi đã gặp vài thứ tôi không muốn gặp, hải tặc và zombie. Về zombie nó sẽ bị bốc cháy khi mặt trời ló dạng, cái đang lo chính là tên hải tặc. Sát thương tên này thậm chí còn mạnh hơn thần chết. Tôi suýt chết khi đánh nhau với hải tặc, đáng tiếc khi chết hắn không rơi ra thứ gì đặc biệt trên người, chỉ toàn là vài món đồ cơ bản. Băng gạc sẽ giúp tôi chữa trị, nhưng rất phí nếu tôi dùng ngay lúc này. Chỉ cần ăn một vài trái cây thì đã đủ giúp tôi phục hồi hoàn toàn. Băng gạc sẽ thích hợp trong vài tình huống nguy hiểm hơn. Mọi thứ vẫn rất suôn sẻ, lửa trại đã đạt cấp tối đa. Điều này có nghĩa rằng tôi sẽ thoải mái khám phá tất cả khu vực ở đảo. Vừa mới hưng phấn được một lúc vì lửa trại đã hoàn thành, thì mẹ thiên nhiên đã dập tắt đi niềm vui nho nhỏ của tôi bằng một cơn gió lạnh chạy ngang dọc sống lưng. Nếu tôi không lầm thì mùa đông đã đến, tôi sẽ mau đói và lửa trại sẽ mau tắt hơn. Đây quả là một thử thách lớn với một kẻ đơn thân một mình. Không chỉ là mùa đông, kèm theo đó là chó sói đã bắt đầu đi săn mồi. Dù chỉ có một con sói không thể làm khó được tôi, nhưng sói nếu chúng tấn công theo đàn thì tôi sẽ gặp rắc rối to đấy. Khi ở trong một khu vực có diện tích lớn như hòn đảo này, tất nhiên phải cần bản đồ để xác định vị trí nơi cần đến. Tôi sẽ tạo một tấm bản đồ để thuận tiện cho việc đi lại, nhưng bản đồ này không như tôi muốn. Nó chỉ có thể đặt cố định vào một chỗ. Cái tôi muốn là tấm bản đồ có thể cầm theo và biết chính xác nơi tôi đang ở. Vậy là tôi đã tạo thứ này không khác gì một bức tranh làm cảnh. Thôi kệ vậy, dù sao khu lửa trại của tôi vẫn hiển thị từ xa trong tầm nhìn, không lạc đi đâu được. Và nhìn này, hòn đảo này có cả sa mạc. Tôi tự hỏi có gì ở trong sa mạc, nhưng trước mắt tôi thấy khá nóng khi ở nơi toàn là cát. Thật sự tôi phải công nhận rằng rất khó khăn để gặp được người thương gia, không như bao thế giới khác, thường thì thương gia tự tìm đến lửa trại, nhưng thế giới này hoàn toàn trái ngược, muốn gặp được thương gia phải đích thân đi tìm, bù lại sẽ rất có lời nếu trao đổi với thương gia, 10 cây nấm tương đương với 3 cục than, có lãi đấy chứ. Tôi đã ở trên hòn đảo gần được một tuần, đến lúc bắt đầu đi cứu những người mất tích, trong chặng đường hướng đến chiếc la bàn chỉ dẫn, sẵn tiện tôi sẽ lượm nhặt tài nguyên, hy vọng sẽ nhặt được vài thứ hay ho. Quá tuyệt! Vừa dứt câu tôi mở dương được một chiếc đèn pin. Tôi không mong về ánh sáng của đèn pin mang lại khi ban đêm, tôi chỉ mong ánh sáng đèn pin có thể xua đuổi được tên thần chết. Tên đó khá phiền phức. Về sau tôi nên tạo một con thuyền nhỏ để dễ dàng vượt qua con sông. May thay tôi biết bơi, nếu gặp con sông lớn hơn thì chắc chắn tôi sẽ cần thuyền. Đây rồi, phía trước tôi có thể thấy có một pháo đài nhỏ nằm bên trong quần xã băng tuyết. Chào đón tôi là rất nhiều tên bộ lạc nguyên thủy, kèm theo là tên thần chết. Tệ thật, tên thần chết hắn không sợ ánh sáng từ đèn pin. Chuyến này tôi gặp đại họa rồi. Được rồi, tên thần chết hắn đã tạm thời biến mất. Tôi nên nhanh chóng tiêu diệt hết bọn bộ lạc ở đây và giải cứu ngay người mất tích bên trong pháo đài. Tôi đã tìm thấy người đầu tiên mất tích, không phải là người đàn ông, mà là một cô gái. Giờ cô đã ổn, tôi sẽ đưa cô về với nơi an toàn của tôi. Khoan đã, phía sau cô gái có một chiếc dương bị đóng băng, và bên trong là thanh kiếm bằng thép. Không thể ngờ đến, phần thưởng giải cứu thành công người mất tích là thanh kiếm làm từ thép, không có gì để chê, kiếm thép đương nhiên sẽ tốt hơn nhiều kiếm đá tôi đang dùng. Không còn thời gian để luyên thuyên thêm nữa, tôi phải dẫn cô gái về đến lửa trại, và có một điều bất tiện rằng tôi không thể để cô ấy vào túi để đưa về một cách thuận tiện. Chỉ có cách khiến cho cô ấy đi theo phía sau, sẽ tốn rất nhiều thời gian cho quãng đường khá dài từ đây đến lửa trại. May mắn nối tiếp may mắn, tôi mở dương được một chiếc túi có thêm sức chứa, lần này là 17, từ 12 sức chứa lên đến 17, cũng không nhiều, nhưng có còn hơn không. Tôi đã thành công giải cứu một người đầu tiên, con số 4 người mất tích giảm xuống còn 3 người. Ôi trời, tôi đã liều mình chiến đấu với bọn bộ lạc để giải cứu cô gái này. Sau khi cô ấy được tôi cứu thì trong thần thái có vẻ rất thản nhiên. Nếu tôi có thể tương tác được với cô gái này thì tôi sẽ tương tác vật lý luôn không chừng. Giờ sẽ đến với người thứ hai, như tôi đoán thì dường như khoảng cách của người thứ hai khá gần với người thứ nhất. Nhiên liệu lửa trại hiện giờ đang mức thấp, đêm nay tôi sẽ chặt cây tiếp nhiên liệu cho lửa trại, ngày mai tôi sẽ lên đường giải cứu người kế tiếp. Đã 10 ngày tôi sinh sống trên hòn đảo hoang, ngày hôm nay thời tiết rất êm dịu, song song tôi đã tìm thấy lâu đài đang giam giữ người mất tích thứ hai. Khá là dễ tìm khi có la bàn chỉ đường, nhìn sơ qua bề ngoài của lâu đài cực kỳ to, tôi phải cảnh giác kẻ thù ở bên trong. Luôn luôn là vậy, tiếp đón tôi vẫn là những con người không mấy thiện lành, dựa theo trang phục bọn này mặc, nhìn không giống bọn bộ lạc tí nào, nếu ở trong lâu đài thì chỉ có hiệp sĩ, vậy bọn này là hiệp sĩ bảo vệ lâu đài rồi đấy. Quy
mô của lâu đài rất lớn và hoành tráng, số lượng kẻ thù càng càng tăng. Bọn hiệp sĩ này chúng dùng chùy gai để làm vũ khí, tuy sát thương không cao nhưng đổi lại tốc độ đánh của chúng cực kỳ nhanh. Dễ hiểu hơn thì một lần tôi vung kiếm bằng 3 lần chúng vung chùy gai, kiểu này tôi gặp bất lợi khi không có áo giáp trên người rồi. Sau một hồi chiến đấu quyết liệt với bọn hiệp sĩ, tôi gần như đã hạ sạch bọn chúng và phải mất một thời gian dài để tôi tìm được người mất tích. Hóa ra anh ấy ở tận trên cùng lâu đài, làm tôi phải mò mẫm không mấy dễ chịu. Nhưng không có gì to tát, tôi vẫn còn phần thưởng cho việc thành công giải cứu người mất tích. Tôi mở dương được chiếc túi với 25 sức chứa, cộng với chiếc túi của tôi thì đã được 27 sức chứa, còn gì tuyệt vời hơn chứ. Được rồi, hiệp sĩ cũng đã chết sạch, phần thưởng cũng đã nhận, giờ đến phần quan trọng nhất là đưa anh chàng mất tích về an toàn với lửa trại. Khá là nguy hiểm nếu cho anh ấy nhảy từ trên cao xuống, nhưng phải thử mới biết được. Tốt rồi, không vấn đề gì khi tiếp đất với độ cao gần 10 mét, xui thay thời tiết đang chuyển biến xấu, điều này sẽ khiến lửa trại mau tắt hơn. Nếu lửa trại tắt, tôi sẽ không biết hướng nào sẽ về đến lửa trại, việc mất phương hướng sẽ là án tử của hai bọn tôi. Chờ đã, có thể thấy có một thông báo được hiển thị sẽ có mảnh vỡ của bầu trời rơi xuống, có vẻ như đó chính là thiên thạch, nhưng tôi không rõ nó sẽ rơi nơi nào, mong rằng không phải căn cứ tôi đang ở. Sau một hồi vật lộn với mẹ thiên nhiên thì chúng tôi cũng đã về đến lửa trại, chỉ còn 2 người cuối cùng nữa là nhiệm vụ cứu hộ của tôi sẽ hoàn thành. Thật trùng hợp, hướng của người thứ ba trùng với hướng của người thứ nhất, không lẽ lại là bên trong pháo đài băng giá. Giờ tôi sẽ tạm gác việc giải cứu qua một bên, thời gian vẫn còn nhiều, tôi nên chế tạo một vài thứ trang bị mới. Tôi sẽ lấy một ít đá để tạo chiếc lò luyện kim, cần 2 gỗ, 3 đá và 1 phế liệu, rất dễ có được. Lò luyện kim sẽ giúp nung các cuộn sắt khoáng sản để ra được vật chất nhằm rèn vũ khí và trang bị. Tôi đã có được một ít vàng từ việc làm nhiệm vụ và câu cá, thế là tôi đã có một thanh vàng nguyên khối để chế tạo trang bị từ vàng. Tôi sẽ tạo chiếc áo giáp bằng vàng để phòng thủ được cứng cáp hơn. Chỉ mất 3 vàng mà đã được chiếc áo giáp hoàn hảo như này, không ngờ vàng ở hòn đảo này còn dễ tìm hơn là bạc đấy. Bây giờ là ngày 21, gần 1 tháng tôi đã sinh tồn ở hòn đảo hoang. Thời tiết hôm nay khá là phức tạp, sương mù dày đặc. Tôi không thể nhìn thấy gì phía trước trừ 2 mét đổ lại, nhưng việc cứu hộ là việc làm cấp bách. Bất chấp màn sương mù tôi vẫn tiếp tục đi cứu người mất tích thứ ba. Dựa theo la bàn chỉ dẫn thì tôi khá chắc người thứ ba bằng một cách thần kỳ nào đó mà lại ở trong pháo đài băng giá của người thứ nhất. Đồng thời bọn bộ lạc chúng đã được hồi sinh, dường như nơi này không hề có cuộc chiến nào xảy ra cả, thật khó hiểu. Giờ thì tôi đang dùng kiếm thép và áo giáp vàng, những tên bộ lạc tép diêu này chúng chỉ là ruồi muỗi với tôi. Một lúc sau, màn sương mù dày đặc được tiếp thêm cơn bão tuyết. Tôi không thấy gì khác ngoài một màu trắng tinh khiết. Chúa ơi, kiểu này làm sao tôi có thể nhìn thấy người mất tích đây? Cuối cùng cũng kết thúc. Người thứ ba đang đứng một góc run run vì cái lạnh nơi này. Không sao anh bạn, có tôi ở đây thì mọi chuyện sẽ ổn. Tôi sẽ đưa anh về với căn cứ của tôi như 2 người trước. Thành thật mà nói, tình trạng hiện giờ chỉ có tên thần chết mới làm khó được tôi. Sambi và bọn kẻ thù khác đối với tôi chỉ toàn là thành phần hạ đẳng, còn không đủ để làm nóng người. Thế thì người cuối cùng tôi sẽ giải cứu chỉ còn là vấn đề thời gian. Giờ tôi mới nhận ra, kể từ đêm hôm qua và đêm hôm nay, tôi không hề thấy sự xuất hiện của tên thần chết. Lúc này chính xác đang là giữa đêm, tên thần chết bận chăng? Không lẽ hắn thấy rằng tôi là một người khó đối phó nên đã bỏ cuộc? Hay thật, điều này có lợi rất lớn cho tôi. Từ nay về sau tôi đã có thể đi ra ngoài thoải mái ngay cả khi ban đêm rồi. Người thứ ba đã được giải cứu thành công. Về hướng của người cuối cùng gần hướng với anh bạn ban nãy, có thể anh ta đang ở một địa điểm mới, vẫn chưa gần đến ngày 99, nên tôi sẽ thư giãn trong một khoảng thời gian ngắn trước khi giải cứu người cuối cùng. Có một vài thứ hay ho mà tôi muốn tạo thử. Thứ nhất là nệm đàn hồi. Nhìn xem, khi nhảy lên tấm nệm, tôi sẽ được lơ lửng trên không trung một tí. Rất thú vị phải không? Có thể thấy có rất nhiều thứ để tạo được, nhưng tôi chỉ tạo ra những thứ cần thiết cho việc sinh tồn và giải cứu, chẳng hạn như vũ khí và trang bị. Nhưng thứ khác thật sự không cần đến khi quá rảnh rỗi. Tôi chỉ cần ưu tiên tạo 3 thứ, thức ăn, vũ khí và áo giáp là đủ. Thứ cuối cùng tôi muốn tạo chính là bàn cờ Kazo. Tôi hơi bất ngờ vì thứ này được thêm vào. Có thể về bàn cờ và tấm nệm đàn hồi sẽ giúp giết thời gian cho ai đó muốn sống sót ở hòn đảo này thật nhiều ngày để đạt được kỷ lục. Nhưng tôi thì ngược lại, dù thế nào chăng nữa miễn sao cứu được 4 người mất tích là đã mãn nguyện. Hiện tại tôi đang hướng đến vị trí mất tích của người cuối cùng, và xem này, có vẻ như muốn cứu được người cuối cùng bắt buộc tôi phải vượt qua biển, không còn là ở trên đất liền như 3 người trước. Nếu mà chỉ một con sông nhỏ thì tôi có thể dễ dàng bơi thẳng qua, nhưng lần này tôi cần phải chế tạo một con thuyền mới vượt qua được đại dương mênh mông. Đồng thời thử thách giải cứu người thứ tư cũng được nhân lên. Sói xuất hiện dọc bờ biển với số lượng rất nhiều, nhưng tôi sẽ cố gắng hết sức. Sau khi đã hạ xong lũ sói, tôi đã thấy một thứ mà đêm hôm qua đã thấy tại đây, đó chính là thiên thạch. Hóa ra những viên đá đỏ tí hon này chính là nguyên nhân gây ra các vụ rơi thiên thạch, bảo đảm thứ này sẽ có ích cho mà xem. Được rồi, đến lúc lên thuyền và ra khơi để thực hiện nhiệm vụ cuối cùng, không có gì ngạc nhiên khi tốc độ quá chậm, dù sao cũng chỉ là con thuyền yếu nhất trong tất cả 3 con thuyền có thể tạo được. Chết tiệt thật,
Đi được một lúc thì tôi bị một sinh vật nào đấy tấn công. Nó giống như một loài cá và có màu hồng. Nó đang cố phá con thuyền của tôi đành phải quay về đất liền. Thậm chí có cả một con sinh vật khác tham gia. Không ổn tí nào, bỏ thuyền và chạy lấy người thôi. Tạ ơn trời, cuối cùng tôi cũng lên được đất liền. Trời đất, nó còn có thể lên hẳn trên cạn. Vậy loài này là động vật lưỡng cư chăng? Tôi nên quay về lửa trại và làm một chiếc thuyền tốt hơn. Chiếc thuyền bán nạy quá yếu và chậm, không thể nào vượt qua biển khi còn hai sinh vật biển tấn công. Việc giải cứu người cuối cùng sẽ tạm thời gác qua một bên. Giờ tôi sẽ thử công dụng của các viên đá thiên thạch. Đầu tiên tôi cần phải nung trong lò luyện kim. Thế là tôi có thể tạo các vũ khí mạnh nhất bằng nguyên liệu thiên thạch. Chẳng hạn như kiếm và diều. Màu sắc cũng là một màu đỏ tương tự với màu đá thiên thạch. Vậy có nghĩa thiên thạch chính là nguyên liệu để tạo ra vũ khí mạnh mẽ nhất ở thế giới này. Phải thử mới biết được. Diều thiên thạch một chặn là một cây. Thật kỳ diệu. Thanh kiếm thiên thạch một chém là một zombie. Không còn gì để diễn tả ngoài hai chữ tuyệt vời. Hôm nay là ngày 84, chỉ còn vỏn vẹn 15 ngày nữa sẽ đến ngày 99. Với vũ khí thiên thạch, tôi đã dễ dàng hạ hai sinh vật biển đã làm khó tôi ở lần trước. Giờ tôi đã yên tâm lái thuyền sang biển. Sau khoảng thời gian dài tôi đã đến được hòn đảo thứ hai. Vậy có nghĩa người cuối cùng ở tận hòn đảo khác không phải ngay trên hòn đảo tôi đang ở. Nơi này dường như giống như quần xã băng tuyết. Có vài tên zombie xuất hiện, tôi sẽ xử lý nhanh chúng. Ra là vậy, vẫn lại là pháo đài băng tuyết đang giam giữ người mất tích. Và quá quen thuộc khi bọn bộ lạc lại một lần nữa tiếp đón tôi nồng nhiệt. Tôi quá quen với cách chiến đấu bọn này. Vậy thì việc giải cứu người cuối cùng tôi đã nắm chắc trong lòng bàn tay rồi nhé. Đây rồi, anh bạn mất tích đứng vị trí thứ tư đang ngay trước mặt tôi. Nào, anh đã là người cuối cùng, hãy đi theo về với tôi. Tính cả anh bạn này thì tôi đã tìm ra toàn bộ tất cả người mất tích trong vòng 84 ngày. Nhiệm vụ cứu hộ của tôi đã hoàn thành. Tôi đã tìm ra 4 người mất tích trên hòn đảo hoang. Nhiệm vụ giải cứu lần này không khó và không dễ. Tôi đã trải qua rất nhiều khó khăn nhưng cuối cùng vẫn có một cái kết tốt đẹp. Giờ thì không còn gì làm ở hòn đảo này. Chúng tôi sẽ thoát khỏi đây bằng cách sử dụng con thuyền của tôi quay về với nền văn minh con người. Tạm biệt và hẹn gặp lại ở một thế giới khác của 99 ngày.